Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, đang trong lúc tất cả giao đấu để giành được bảo vật trong Thiên Đế Bảo Khố thì Tiểu Khôi lại ngư ông đắc lợi uống cạn một hơi trước sự thất kinh của toàn bộ người có mặt. Hắc Thủy Huyền Xà và Hoàng Điểu vốn đang tranh đấu chí mạng cũng vì hành động của con khỉ kia mà dừng lại. Ngay sau đó, hai con thú kia đồng thời cuồng nộ xông xuống dưới, đầu rắn mỏ chim cùng lúc tấn công vào hầu tử nhỏ bé đáng thương đang vô cùng sợ hãi. Mắt thấy Tiểu Khôi sắp bị hai con cự thú kia cướp đi sinh mạng, Quỷ Lệ nén đau đớn lập tức phóng người qua, bắt lấy Tiểu Khôi rồi chạy trốn. Thế thế, Hoàng Điểu lập tức vỗ cánh đuổi theo một thú đang bỏ chạy. Ở phía xa, Lục Tuyết Kiều hốt hoảng kêu lên một tiếng. Mắt thấy móng vuốt sắc nhọn của Hoàng Điểu sắp chộp lấy lưng của Quỷ Lệ, với vẻ phẫn nộ của con chim kia như muốn xé tan xác kẻ dám uống lấy Thiên Đế linh dược thì không hài lòng. Tuy nhiên, đang phi hành thì Quỷ Lệ bị hình ảnh dưới mặt đất chú ý. Đột nhiên ánh hùng quang mở rộng, phía trên không trung xuất hiện một cổ đỉnh màu đỏ, đây chính là Phục Long đỉnh, kỳ bảo của Quỷ Vương Tông. Quỷ Vương đứng ở phía trên Phục Long đỉnh, sắc mặt bình tĩnh, miệng lẩm nhẩm niệm Khốn Long khuyết trận. Cùng lúc đó, Thanh Long và U Cơ đã xuất hiện bên cạnh trận pháp, song thủ huy động liên tục, lập tức thôi động linh lực từ Phục đỉnh thần bí khôn lường. Nháy mắt sau, Khốn Long khuyết trận bắt đầu, trên không xuất hiện huyết xích đỏ lừ vây lấy Hoàng Điểu ở bên trong. Con chim kia không cam tâm bị giam cầm nên đã ra sức giãy giụa, nhưng cũng chỉ được một lúc, tựa hồ như biết là không thể kháng cự, nó kêu lên một tiếng, đứng lại bên trong bức màn ánh sáng màu đỏ rồi không động đậy nữa. Quỷ Vương cười dài một tiếng, nhẹ nhàng đáp xuống đất, Quỷ Lệ cũng ôm lấy Tiểu Khôi đáp xuống bên cạnh y. Quỷ Lệ chau mày, nhìn về phía Quỷ Vương cười nhẹ, vẫy tay ra hiệu nói: "Mọi việc ở đây, đợi ngươi trở về sẽ nói sau." Nói dứt, mục quang của y nhìn ra xa, nhìn thấy bọn pháp tướng Lục Tuyết Kỳ đuổi đến, ông đột nhiên nhìn Quỷ Lệ cười nói: "Ngươi thử nói xem, chúng ta xử trí mấy người này như thế nào đây?" Quỷ Lệ nghe vậy, thân hình chấn động, nhìn Quỷ Vương tuy vẫn mỉm cười hòa nhã, nhưng trong ánh mắt lấp lánh tinh quang ẩn chứa một tia băng lạnh. Xung quanh, tất cả đột nhiên an tĩnh không một tiếng động. Trầm ngâm một lát, hắn thản nhiên quay qua nói: "Tông chủ đã tới đây rồi, xử lý việc này thế nào, tự nhiên là do người quyết định." Thanh Long đứng ở bên cạnh hơi nhướng mày, tấm hắc da trên mặt U Cơ dường như khẽ kích động, nàng quay qua nhìn Quỷ Lệ. Quỷ Vương sắc mặt thản nhiên không hề biến đổi, khóe miệng khẽ nở một nụ cười, chậm rãi lên tiếng: "Ngày hôm đó, khi ngươi lên đường tới Tử Trạch này, ta đã có nói mọi sự ở đây đều tùy ngươi làm chủ. Ta cùng Thanh Long và U Cơ hôm nay tới đây chẳng qua là để tìm bắt Hoàng Điểu mà thôi. 4 người trong chính giáo đó này cũng đều tùy ngươi xử trí. Ngươi muốn thế nào thì bọn ta sẽ làm thế ấy." Đúng lúc này, đột nhiên có tiếng người khinh bỉ lạnh lẽo vang lên: "Yêu ma tà đạo, các ngươi cùng chính đạo bọn ta chắc chắn chỉ có quyết một trận sinh tử, việc gì phải bàn đi tính lại như đàn bà, thật tức cười." Mọi người đều quay qua phía giọng nói đó, chỉ thấy Lâm Kinh Vũ hiên ngang cầm kiếm như sẵn sàng chiến đấu. Hắn nói câu đó, tức thì sắc diện Thanh Long tối sầm lại, nhưng Quỷ Vương không ngờ, chỉ ngắm nhìn Lâm Kinh Vũ, hoàn toàn chẳng hề tỏ ra giận dữ. Ngược lại, miệng ông khẽ mỉm cười, quay qua hỏi Quỷ Lệ: "Người này có phải là Lâm Kinh Vũ, bạn thân từ thuở thơ ấu của ngươi không?" Quỷ Lệ trong lòng rúng động, từ trước tới giờ, Lâm Kinh Vũ cũng chẳng có mấy danh tiếng ở bên ngoài, không hiểu sao Quỷ Vương lại biết tới hắn, thậm chí còn lập tức nhận ra thì quả là không thể ngờ được. Nhìn nét mặt cười cười của Quỷ Vương, trong tâm hắn đột nhiên cảm thấy một cơn ớn lạnh. Quỷ Vương nheo mắt nhìn hắn, thanh âm bình thản vang lên: "Ngươi nói đi, làm gì với bọn chúng đây?" Quỷ Lệ nhìn thẳng vào mắt lão, thản nhiên trả lời: "Giờ việc của chúng ta cũng đã sắp đại công cáo thành, mấy kẻ này cũng chẳng có vai trò gì hệ trọng, bất tất phải để tâm đến. Tông chủ, ta thấy việc thu thập Hoàng Điểu lúc này mới thực là chuyện cấp bách." Nghe vậy, Quỷ Vương chăm chú nhìn hắn, không nói một lời, không khí trên cục trường nhất thời trở nên an tĩnh. Sau một khắc trầm ngâm, Thanh Long bất chợt khẽ nói: "Tông chủ, Quỷ Lệ nói vậy không phải là không có lý. Hiện giờ, chuyện hàng phục Hoàng Điểu chúng ta phải sớm an trí trước, không thì chút nữa nơi nhân mã vạn độc và hợp hoan phái kéo đến, còn trì hoãn chỉ e lại sinh biến." Quỷ Vương quay lại nhìn Thanh Long, chậm chậm gật đầu: "Người nói phải lắm." Tức thì sâu trong mắt mục quang lấp lánh chuyển động, quay qua nói với Quỷ Lệ: "Tình thế đã vậy, chuyện ở đây giao cho ngươi xử trí." Quỷ Lệ lặng lẽ gật đầu đáp: "Người cứ yên tâm." Quỷ Vương nhìn hắn giây lát, đột nhiên cười khẽ rồi quay mình bước đi. Thanh Long ở phía sau lưng lão cũng quay qua Quỷ Lệ mỉm cười rồi cũng lập tức bước theo Quỷ Vương. Đến đây thì cũng hết tập 36 Chu Tiên 3D. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.